Rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay giới thiệu với các bạn cách để dùng cái đồng hồ đo vôn, đo dòng mà mình tự chế này để đo pin 18650 và sau đó dùng để sạc luôn các bạn ha. Hiện tại mình đang dùng hai đồng hồ này để đo hai cục pin khác nhau. Mức vôn đang đo được là 4.0 và bên này là 3.9V các bạn. Bây giờ để thấy được khả năng mà sử dụng của cái đồng hồ này, mình sẽ cắm vào và các bạn thấy nó đang sạc các bạn. Hiện tại nó đang sạc 2.04 ampere và điện áp đang giảm xuống 4.4V nếu các bạn sạc trực tiếp. Bây giờ các bạn không sạc trực tiếp thì nó không bị giảm áp như thế này các bạn nha. Chỉ khi nào các bạn cần thiết, rất cần thiết sạc trực tiếp để pin mau đầy hoặc là kích để cho pin trở lên được 4V hoặc là 3,7V ở mức có thể chấp nhận được để tiếp tục sạc trong môi trường bình thường thì các bạn mới kích như thế này các bạn nha. Và nhờ có cái đồng hồ đo vôn này, cơ bản là có đồng hồ đo vôn này, các bạn sẽ kiểm soát được dòng sạc của pin bao nhiêu. Cái hay của cái đồng hồ này là sau khi các bạn sạc xong, các bạn chỉ cần rút cái đồng hồ ra là nó lập tức chỉ số vôn 4.0 đang có của cục pin. Nếu các bạn nhả ra thì nó sẽ không báo vôn nữa. Kẹp vào đúng âm dương nó sẽ báo điện áp. Ở đây hôm nay mình xin giới thiệu các bạn hai cái sản phẩm đồng hồ này rất là tuyệt vời. Đồng hồ này có hai cổng sạc hai bên các bạn. Còn đồng hồ này thì một cổng sạc đằng sau này thôi các bạn nha, và có hai cái chốt cắm để có thể đưa điện 5V ra làm gì thì thích. Và bây giờ mình sẽ cắm thử cái đồng hồ này cho các bạn xem. Nó cũng đang sạc rất tốt các bạn. Dòng 2.17V, hiện tại 4.6V. Các bạn lưu ý đây là sạc trực tiếp, rất mau đầy, pin rất là nóng và để lâu là có thể hỏng pin các bạn nha, và các bạn không nên để lâu. Đây chỉ là phương án kích để cho pin hoạt động trở lại, hay còn gọi là cứu để pin sống trở lại các bạn nha. Nhưng hôm nay cái chủ yếu mà mình muốn giới thiệu với các bạn đó là làm hai đồng hồ này và sau đó đưa vào sử dụng rất là hiệu quả các bạn. Ngoài cái việc sạc cho pin 18650 này, các bạn có thể sạc được cho các loại pin khác nhau nữa các bạn nhé. Sạc được cho pin bình thường này các bạn, pin đồng hồ này cũng sạc được các bạn. Các bạn kẹp đầu dương vào đầu dương, đầu âm vào đầu âm và nó sẽ tăng dòng 0,29, 0,30, có nghĩa là nó đang kích cho pin sống trở lại các bạn. Khi nào cần thiết để pin mau phục hồi pin thì các bạn có thể kích và nó sẽ đầy pin một cách nhanh chóng các bạn nhé. Và không riêng chỉ các bạn sạc cho pin con ó nhỏ này, các bạn sạc pin lớn hơn cũng được các bạn. Và ngay cả pin điện thoại các bạn nhé, là các bạn sạc kích rất là thoải mái giống như pin 18650. Và bây giờ các bạn sẽ bước qua sạc cái pin điện thoại các bạn nha. Trên tay mình đang cầm là một viên pin Samsung của cái điện thoại Samsung các bạn nha. Và các bạn chọn đúng âm dương trên cái cực pin này. Ở đây có 4 chân thì có 2 chân là dương và âm. Các bạn sẽ kích dương và âm của điện 5V2 này vào cho đúng các bạn nha. Nếu các bạn kích đúng là nó sẽ hoạt động ngay ha. Rồi mình kích thử cho các bạn xem nha. Hai cái đầu này nó hơi khó dính. Đó, các bạn thấy ăn được 2A rồi các bạn ha. Giữ tay thật chặt. Nếu các bạn có cái đế để cắm thì các bạn sẽ thấy được hiệu quả 2A, sạc liên tục 2A các bạn nha. Nếu bây giờ các bạn có cái đế cắm thì các bạn rút ra là sẽ biết được nó được bao nhiêu viên, bao nhiêu vôn các bạn. Thật là đơn giản phải không các bạn? Kích như thế này pin sẽ lên rất nhanh các bạn nha. Và đây là phương án cứu pin. Các bạn nhớ là
có được cái đế để cắm vào thì các bạn thuận tiện trong việc sạc hơn ha. Sau một hồi sạc thì mình sẽ đo lại xem sao. 4.0V các bạn ơi, rất là có tác dụng các bạn ha. Tay mình giữ hơi khó. 4.0 các bạn nhé. Như vậy là các cái phương án mình đưa ra là sạc pin 18650 này, sạc pin con thỏ này, là pin của đồng hồ, sạc pin cho điện thoại này, nói chung là sạc pin gì cũng được các bạn nhé. Cái hay của hôm nay mình giới thiệu chính là cái đồng hồ này, nó có thể giúp ích cho bạn đọc được cái dòng đáng sạc là bao nhiêu và vốn hiện tại cũng là bao nhiêu. Đó, các bạn thấy cái hay của nó ở đây này. Đang sạc dòng 2A, vốn áp tụt xuống 4.3 và các bạn chỉ cần tháo cái bạn ra khỏi điện thoại, cục sạc điện thoại là nó sẽ báo vôn đang có của cục pin là gần như là 4V các bạn ha. Nếu không đo nữa các bạn tháo ra là nó sẽ tắt, và đo vào là nó sẽ thực hiện báo vôn. Như vậy đồng hồ này khi không sạc thì nó sẽ báo vôn của cục pin đang có là bao nhiêu, và khi sạc thì nó sẽ trở thành là vừa báo vôn vừa báo ampere. Rất thuận tiện phải không các bạn? Tuyệt vời luôn. Vậy hôm nay mình giới thiệu cho các bạn hiểu được cái cách để sạc pin một cách thoải mái nhờ kiểm soát cái đồng hồ này. Các bạn có thể muốn làm đồng hồ này, các bạn chỉ cần tiếp tục đằng sau của video này sẽ giới thiệu chi tiết cách làm các bạn nha. Các bạn nào yêu thích thì mua cái đồng hồ này tầm khoảng 15k trên mạng Shopee, và trong video mình có liên kết bán sản phẩm đồng hồ này để các bạn mua và tự làm các bạn nhé. Các bạn nên tự làm để mình cảm thấy được cái ý nghĩa mà khi mình làm được, rất là vui sướng. Thôi chúc các bạn làm thành công, và các bạn chú ý xem tiếp để biết cái cách làm như thế nào. Nhiều công đoạn nghe các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại. Để làm cái dụng cụ này, các bạn chuẩn bị cho mình một cái vỏ hộp bằng nhựa. Vỏ này mình lấy từ cái cục sạc laptop bị cháy hỏng, vỏ ruột bên trong. Mình sẽ cắt hai cái này ra để lấy một cái đoạn vừa đủ. Một cái đồng hồ đo vôn và đo ampere, mua ở trên mạng tầm 20k, rất rẻ các bạn. Một cái chân cắm để lấy điện ra 5V dùng để sạc điện thoại. Một cái giấy cắm của điện thoại đó các bạn cắt ra để lấy điện 5V từ cái cục sạc. Một cái cục sạc điện thoại để cho điện 5V ra bên ngoài để cấp nguồn cho cái bảng đồng hồ này các bạn. Và cuối cùng là một cái cặp âm dương lấy điện ra để dùng các việc khác ngoài việc sạc điện thoại. Các bạn cấp nguồn cho các cái thứ khác như là quạt, đèn led vân vân. Rồi chúng ta sẽ bắt tay vào làm nha. Bắt đầu cưa các bạn nhé. Mình sẽ cho nó vào cái hộp này để chống bật. Mình đã đánh dấu đây rồi các bạn nha. Bây giờ cứ theo cái dấu này mà cưa thôi các bạn nha. Mình sẽ lấy một nửa này ra để làm cho nó nhanh các bạn. Mình đã cưa rơi ra được một tấm rồi đây các bạn này. Bây giờ mình sẽ làm vệ sinh lại cho nó đẹp để sẵn sàng sử dụng các bạn nha.
Cái tấm mà mình sử dụng là bên này các bạn. Rồi, sẵn sàng rồi các bạn, đẹp đây này. Bây giờ tiếp tục cưa cái thứ hai này các bạn nha. Mình đã cưa được rồi các bạn nha, đã làm vệ sinh sạch sẽ. Bây giờ hai cái tấm mà mình cần dùng là cái này, còn hai cái này để bỏ dùng lần sau. Và mình sẽ ốp cái đồng hồ này vào cái hướng mà bề rộng này các bạn. Mình sẽ cho nó lọt vào bên trong. Sau đó sẽ thiết kế tất cả các cái cọc khác tiếp tục ở trên cái vỏ nhựa còn lại này để hình thành một cái đồng hồ đo các bạn nha. Từng bước mình đã làm ổn các bước rồi các bạn. Cái cọc này là cơ bản nhất này. Đây là cái cọc ra để sạc cho điện thoại các bạn. Còn hai cọc hai bên này là để như mình nói là để làm cho quạt máy hoặc là để sạc những cái việc khác. Ra hai sợi dây rời các bạn nha, cắm hai cái này và câu dây ra đây để các bạn làm những việc gì đó. Còn riêng cái cọc này là để sạc cho điện thoại các bạn nha. Còn cái cọc này là cái cọc lấy điện 5V của cái cục sạc này các bạn. Cục sạc này mình sẽ cắm vào đây. Rồi, cắm vào đây để lấy điện. Tất cả các thứ là bây giờ mình chỉ cần câu mấy cái dây này với cái bảng đèn này theo cái sơ đồ thôi các bạn ha. Giờ mình sẽ ướm vào cho các bạn xem này. Tất cả rất là đơn giản, xong hết rồi các bạn. Đó, mình đã ướm lại ổn định đó. Hai cọc này đẩy ra thì nó sẽ có tư thế như thế này các bạn. Đó. Rất là ổn, rất là đẹp các bạn ha. Mặt gương đồng hồ là sẽ nhìn ở phía trước này. Khi chúng ta cắm điện 220 vào thì điện đây sẽ đỏ. Sạc điện thoại nằm ở đằng sau này các bạn cắm đằng sau này các bạn nha. Đó, sau đó đưa vào điện thoại. Còn hai cọc này để làm những việc phụ khác. Nếu muốn lấy điện 12, 15, 9V hoặc là lấy điện 5V chẳng hạn. Ở đây mình giới thiệu cho các bạn rất là chi tiết cái cách để đấu dây như thế nào. Các bạn cứ nhìn đây là làm theo các bạn nghe. Đây là cục sạc iPhone đã cắm điện. Đây là phích cắm 5V. Lấy ra trên một đoạn dây ngắn này có dây màu đỏ và dây màu đen. Dây màu đỏ sẽ nối vào các cái dây như thế này các bạn. Dây màu đỏ thứ nhất nối vào dây màu đỏ của cái cọc đi ra sạc cho máy điện thoại. Dây màu đỏ này nối với màu đỏ và màu vàng của cái chân cắm 3 sợi đỏ và vàng đây. Còn dây màu đen là âm 5V là nối với hai dây màu đen của cái cọc sạc, gồm có dây màu đen lớn và dây màu đen nhỏ. Phóng to lên các bạn sẽ nhìn kỹ lại nha. Dây màu đen các bạn nha. Dây màu đen nhỏ nối đến hai sợi dây màu đen lớn và một dây màu đen nhỏ này. Như vậy là phân cấp nguồn cho các bạn đồng hồ này đã xong. Và đáng đỏ 5V, dòng sạc thì không có. Chỉ riêng dây màu đỏ của cái đồng hồ này á, là các bạn đưa ra chân âm của cái cọc sạc này. Nhắc lại, dây màu đỏ của bảng đồng hồ này là ra dây màu đen, tức là chân âm của cái cọc sạc này. Còn giấy còn lại của cái cọc sạc để ra điện thoại di động á, là màu đỏ này nối trực tiếp đến 5V của cái dây đi ra từ điện thoại. Cụ thể rồi các bạn á. Cái cọc này để cắm cái dây này. Giờ thì mình chỉ cắm cái điện thoại vào nữa là nó hoạt động cái bảng đồng hồ là được các bạn ơi. Rồi mình cắm nè.
Và các bạn thấy này, dòng này, đã ăn này. Dòng đã hoạt động 0.473 ampere. Vốn có bị tụt xuống một chút. Các bạn chú ý là những cái dây này á, các bạn hàng thật lớn, dây lớn. Dây này cũng hàng dây lớn các bạn á. Ở đây mình hàng dây nhỏ là để trình diễn cho các bạn xem cái cách đấu nối như thế nào thôi. Còn các bạn dùng dây thật lớn các bạn á, là nó không bị tụt áp từ 5V xuống 4.7 này nữa. Đây các bạn, mình tháo ra này là nó tăng lên là 5V. Không sạc điện thoại nữa, nó tăng lên là 5V. Sợ gì bị như vậy á là do những sợi dây mà mình đang dùng nó nhỏ quá. Các bạn phải tìm cách lấy dây ở đây lớn các bạn nhé. Đó là lời khuyên các bạn á, để cho cái dòng sạc điện thoại nó mạnh tối đa. Bây giờ mình sẽ cứ để như vậy cho các bạn theo dõi chi tiết các bạn á. Còn cái đồng hồ này á là nó có tên các bạn này, mình chịu cho luôn cho các bạn xem. DSN VC288. Mình nhắc lại này, cái mã của nó là DSN VC288. Các bạn mua trên Shopee là tầm 20k các bạn, rất là rẻ luôn. Bây giờ mình cứ để như vậy để các bạn nhìn và làm theo các bạn ha. Các bạn chú ý ở cái góc này các bạn này. Ở góc này nha. Chú ý ở cái góc này. Bây giờ mình nhả cái dây sạc ra để như vậy. Bây giờ mình cố tình á, để hơi lâu một tí để cho các bạn quan sát thật kỹ các cái dây các bạn ơi. Mình cố ý bẻ ra như thế này để các bạn nhìn thật là chi tiết. Có một điều lưu ý nhỏ là cái chân cắm sạc để ra điện thoại này á, là hai cái chân data ở giữa này các bạn nối lại với nhau các bạn. Nếu các bạn quên nối hai chân data 1 data 2 này lại với nhau thì sạc điện thoại sẽ trở nên bị sạc chậm chứ không chuyển qua sạc nhanh các bạn nhé. Ở đây là một cái thủ tục rất là quan trọng đó các bạn. Hai chân data này nối với nhau bằng một cục chi các bạn này. Mình chịu gần cho các bạn xem. Hai chân này mình hàn với nhau bằng một cục chi nhỏ. Mục đích là để cho khi sạc điện thoại nó chuyển qua sạc nhanh. Khi các bạn cắm dây này vào để sạc là nó chuyển qua sạc nhanh các bạn. Bây giờ mình sẽ để yên như vậy cho các bạn quan sát các bạn nha. Mình sẽ quay cái tư thế này dễ nhìn hơn các bạn ha. Đấy, tư thế này. Hai cái jack này các bạn có thể tháo ra được. Đó, hai cái jack này các bạn có thể tháo ra được và các bạn nối trước rồi cắm lại cũng được các bạn. Đó, nó là như vậy đó. Mình cố ý để như thế này để các bạn nhìn cho nó rõ.
Sau đó các bạn cắm hai cái dây này vào đây. Mình sẽ lùi một tí cho nó có mình cố ý để video nó chạy thế này là để giúp cho các bạn nhìn thấy rõ cái cách để hàn. Rất là đơn giản các bạn ơi. Bây giờ mình sẽ nhổ cái dây này ra và cho nó nằm xuống đây các bạn ha. Như vậy là chính xác tất cả những gì chỉ cần làm như vậy thôi các bạn. Đây có dây màu đen các bạn nha, dây màu đen này đó. Hy vọng các bạn nhìn ở đây là các bạn sẽ làm được. Rất đơn giản. Rồi mình lại cắm vào để cho nó có cái tư thế nghiêm túc các bạn. Và khi các bạn đã nhìn được rồi, các bạn có thể dễ dàng đoán ra được các bạn nha. Sau cùng mình cũng đã hoàn thành tác phẩm rồi các bạn ạ. Đã xong rồi các bạn nè. Sau khi hàn dây đầy đủ và dán tất cả các cái cọc này lại, hai nắp hộp đóng lại và mình dùng keo thái 502 mình hàn luôn vào nhựa cứng cáp rồi các bạn á. Bây giờ đầu này là sẽ cắm vào cục sạc cục sạc điện thoại. Hai chân này là để làm những việc phụ, còn ở đây là sẽ sạc cho điện thoại di động hoặc là cục sạc dự phòng hoặc là cái gì đó, loa Bluetooth chẳng hạn. Bây giờ mình sẽ cắm vào đây là coi như là hoàn thành các bạn nha. Rồi đèn là đỏ rồi các bạn nhé. Để mình tắt bớt ánh sáng này cho nó đỡ bị chớp ha. Đó, các bạn thấy nè, rất tuyệt. Đã có 5V các bạn. Giờ đấy chỉ cần cắm cái điện thoại hay là sạc dự phòng hay là loa Bluetooth gì đó mình cắm vào thử nha. Và dòng sạc bây giờ nó ăn đó, nó nhảy rồi các bạn này, nó nhảy theo cái điện thoại rồi ha. Đó, nó ăn dòng rồi đó. Rất tuyệt vời các bạn ơi, hay quá. Giờ điện thoại này mình tháo ra thì nó là dòng 000 các bạn ha. Đó, 000 không ăn. Nhưng mình sẽ cắm cái điện thoại khác các bạn ha, để thử xem sao. Giờ mình sẽ cắm cái điện thoại khác. Rồi coi anh ăn dòng bao nhiêu đó. 1.2A, 1.3A. Tùy theo cái điện thoại nó đầy hay là chưa đầy để nó ăn dòng nhiều hay ít. Và nhờ có cái đồng hồ này hiển thị và mình biết được cái điện thoại nó đang đói điện, tức là chưa no hoặc là chuẩn bị no. Chuẩn bị no, nếu mà no điện thì nó sẽ 000. Tất cả chỉ có vậy thôi các bạn nha. Các bạn quan sát lần nữa trước khi mình
Dừng video tại đây các bạn nha.